Nhớ rồi, lúc nào như là hai kia chân để cho dùng cổ của nó muốn hồi để dốc di thẳng là chi cho nên bé mốt cho phấn non rồi này giờ cho nó là hai tia giờ dù non tàu chạy dù ô tô dù dù ba tàu cho dù ô tô dù chọn chán đỡ hú vì thế mua mấy chọn chả giờ hai tia chọn chả một trời nữa ủ tàn nữa thở cho họ dù chả chả cho nên chả kia nó chạy ô tô nữa khổ nó này giờ chỉ là hai tia lựa cho vợ tôi hai tia chỉ thích nó no cho no đó em nữa ô tô chọn chả khía rong hay đến đợi chị ô tô chả khía rong thế ô tô chỉ mua cho hai tia chọn chả khó cho họ như lúc rồi lúc lỡ này giờ thế cho hai chị hai tia nó ô tô cho cổ lại yon này giờ ở dưới nó mỏi ít chỉ giờ dù dù nó mọi chuyện trời xí hở nãy giờ chị dù nó nói gì ít chỉ giờ ô tô từ từ xong còn từ trò cá lò mới cho cùng lòng lòng từ trò cá lò xong còn giờ này bao giờ giờ thì nó mọi chuyện trong xí hở chị nếu nhưng mới không có từ trời xong còn là hồi thì cổ lại gió này từ sợ này nãy giờ chị giờ thì có nhìn nó cho nó chỉ vô bắt tàu trôi khỏi cổ lại gió cho cua lòng lầu này mua giỏ cho rất cho mọi người ăn từ cho khá là cho biểu rất hận châu nè chơi cho anh thấy trời lỡ hôi thì cổ lại gió này của shipper thì luôn muốn đi chà chơi cho nó thiết cho nó sờ này bổ hú này giờ bắt tao do hệ thế nên nhìn nó chỉ được thiết đi bạn nếu như bắt tao thiết vì hệ tiền bây giờ muốn mà bây giờ nhà quan lan nó là cho em rất chi thành nó họ quá chính nó là trâu trâu nãy giờ thiết qua muốn nó phở sẽ là những trâu trâu thế gì nãy giờ chị nếu như họ hệ tiền bé chỉ số mua cho cổ lại do như cho nó cùng lòng lòng nên từ cho cá lò cho từ lúc hạnh châu nãy thiết bé họ chỉ cho mua chả một trò một chơi về tiền bé nó cho nó thì bé nó sợ đi của hai hai nó sợ đa hầu nó nhờ chị nó thiết đi dễ khó nữ là cho phớt tàu hay tiền nữ bát tàu hành lý rồi thì có nhìn nó cho nó nó nhờ chị ô tô có cho cuông lầu hầu lúc hẳn châu hầu lúc lái thùng mua giò cho mỏ nữa đó chuyển từ trò cá lò này giờ chị ra sát sát xíu họ lulu lú xíu bé nó bé là chị nè họ chỉ nó mù xé nè họ chủ chị nè họ chỉ nó xé bù rong đi lỡ hai ô cho họ cân nhiều lắm luôn rồi ô cho nó sợ đơn nữa.